Chào mừng các em đã quay trở lại. Hiện tại Leo đang xin tiếp phát cái phiên bản 1.6 của Honkai Star Rail công bố chính thức. Đó, tên rất là ngầu các em, vương miện của phàm nhân và thần thánh. Nhưng mà trước khi mà các em đến với là buổi công bố chính thức của những cái nhân vật mà xuất hiện ở trong phiên bản 1.6 đó, anh em cũng đã biết những cái nhân vật mà chúng ta mới trong phiên bản 1.6 rồi đúng không nào? Xem tất cả ảnh. Ồ. Anh được gắn thẻ. Ồ, nó vừa mới thay đổi lại. Ok, chị liều vào trong game cái đã. Tăng sát thương vật lý. Anh em có thể thấy rằng là những cái bộ mà thông thường hỗ trợ chúng ta có những cái chỉ số rất là thế giới trong cái bộ di vật của chúng ta. Liêu bật một ít nhạc nha. Thông thường đúng là Honkai Star Rail lúc nào Liêu cũng tắt nhạc luôn mất. Đó, ok. Hello Merlin. Hello Ngân. Cần thông tin 2.0. Chương ra 1.6 mà anh em đã chuyển qua 2.0 rồi. Anh em có nghĩ rằng là sau 1.6 nó trực tiếp nhảy lên 2.0 không? Tại vì nó có một cái ở trên trang web nó nói về radio phiên bản phát triển số đặc biệt Tenaconi nè các em. Tự nhiên sao nó nói về phiên bản 2.0 luôn, làm cho Liêu bối rối. Tại vì hồi trước Long có chia sẻ là sau 1.6 là nó nhảy lên 2.0 luôn các em. Hello, giải trí của bạn. Hello Akai. Liêu xin phép các anh em là đối với lại Honkai Star Rail thì chắc là cũng anh em ở nhà không, chứ cũng chẳng ai coi cả, tại vì thông thường buổi livestream Honkai Star Rail Liêu không ai coi cả. Nên là Liêu sẽ nói thoải mái, coi như là anh em cứ thoải mái chúng ta nói chuyện cùng với lại nhau giống như anh em cùng một nhà thôi, cũng không quan tâm tới hình ảnh cũng như gì cả nha. Chạy cho kịp tiến độ á. Nhưng mà Liêu nghĩ rằng là nếu như mà giả dụ là như vậy là có vẻ như là nó sẽ cập nhật phiên bản trước Tết hay là ngay Tết luôn anh em. Nếu như mà sau phiên bản 1.6, phiên bản 1.6 là nó có bị rút ngắn phiên bản 1.6 anh em. Unihui chưa có rip marketing 4.4 chưa? Thứ hai, 5 chiều thứ hai. Mình gặp Argenti và mình đang anh em có nghĩ rằng là chúng ta sẽ nếu như vậy là phiên bản 1.6 để Leo xem coi nha, là thứ tư thì livestream là ngày này, như vậy là ngày 26 tháng 12 là sẽ cập nhật phiên bản 1.6 nè. Liêu chưa rõ rằng là 1.6 nó có bị rút ngắn hay không, nhưng mà nếu như 1.6 mà không rút ngắn là nó 6 tuần, là 1 tuần nè, 2 tuần là 3 tuần, 4 tuần, 5 tuần, 6 tuần. Như vậy là 1.6 thì nó sẽ là kết thúc vào ngày 6 tháng 2. Kết thúc vào ngày 6 tháng 2. Tết là ngày bao nhiêu ta? Nhưng mà Liêu nhớ là Tết quên mất là ngày bao nhiêu rồi, nhưng mà có vẻ là như vậy là phiên bản 2.0 sẽ nằm ngay Tết á. 27 thứ tư à? 27 tháng 4. 10 tháng 2 là mùng 1 Tết á. Nói chung là Liêu cũng hơi bối rối. Không biết là Tết là chúng ta sẽ có được nhận được cái 10 tháng 2 là mùng 1 Tết, như vậy là cái phiên bản nó sẽ cập nhật trước Tết. Nếu như mà theo lịch như vậy là nếu như mà 2.0 mà cập nhật ngay sau 1.6 là như vậy là 2.0 sẽ cập nhật vào ngày 6 nè. Tiên khoảng chừng ngày 6 tháng 2 là cập nhật.
Khá là đẹp các anh em. 6 tháng 2 cập nhật thì như vậy là chúng ta sẽ có phiên bản 2.0 để chơi Tết. Một phiên bản thì có lẽ là nó sẽ có vùng đất mới, rồi nó sẽ có rất nhiều thứ hay ho. Ở đây thì nó cũng có rất nhiều những cái thay đổi để mà chúng ta chơi. Liệu có 10 vé free tiếp không? Chắc có. Quan trọng Liêu nghĩ rằng là nó có thêm 10 vé Tết hay không á, đó mới là quan trọng. Ví dụ như 10 vé Tết mà nó xóa mất 10 vé free của chúng ta thì cũng hơi cay đúng không nào? Bạn Shia chia sẻ em cũng hoang mang lắm. Hiện tại bây giờ có lẽ chúng ta chờ xem leak, hoặc là chờ sau khi mà phiên bản 1.6 nó cập nhật á, là leak nó sẽ leak ra là phiên bản 2.0 hay là ra 1.7. Nhưng mà Liêu nhớ hình như là Genshin Impact 1.6 là nó cũng nhảy lên 2.0 đúng không anh em? Bên Genshin Impact là Liêu nhớ là từ 1.6 nhảy lên 2.0 luôn, không có 1.7. Đó, vì vậy cho nên bây giờ nếu như mà Honkai Star Rail từ 1.6 nhảy lên 2.0 là cũng rất là hoàn hảo luôn, rất là hợp lý. Tham lam. Không biết là thấy ai đây. Ok, ngoài ra thì anh em hiện tại đã farm được những cái bộ thánh di vật mà tốt nghiệp cho những cái cho 4 cái bộ mới chưa? Còn Liêu hiện tại farm tưng bừng mây khói luôn, nó chưa ra được cái gì cả. Ở phiên bản 1.6 thì tâm điểm của phiên bản này là chúng ta sẽ có nhân vật hòa hợp, có nghĩa là nhân vật búp á, đầu tiên 5 sao các em. Lâu giờ thì chúng ta toàn là chỉ có những nhân vật búp 4 sao thôi, không có nhân vật búp 5 sao đâu. Có một nhân vật búp 5 sao đó là Bronza, nhưng mà không phải là nhân vật giới hạn. Đây luôn chia sẻ là nhân vật giới hạn thôi. Thì thông thường thì chúng ta có những nhân vật búp 4 sao như là Asta, rồi Tinjun, rồi Yukong này nọ. Nói chung là chúng ta có rất nhiều những nhân vật búp 4 sao. Tuy nhiên là nhân vật búp 5 sao thì chúng ta chưa có. Và phiên bản 1.6 chúng ta sẽ có nhân vật búp đầu tiên, đó là Ruanmei. Nghe đâu là nhân vật này rất là mạnh. Và Liêu nghĩ rằng là tối thiểu là phải bằng Bronza hoặc là hơn á. Tại vì búp 1.6 ra 4 tuần mới á. Vậy à. Tạo hình của rất có ngon không? Và nghe đâu là 1.6 chúng ta sẽ có cập nhật thêm cái nội dung khó nhất hỗn độn ở trong đây, thêm 2 cấp nữa. Anh em hiện tại bây giờ anh em đã có build đội hình lên không? Sau khi mà nghe nói là cái việc mà cập nhật á, thì chắc là hiện tại Leo sẽ cố gắng build lại cái đội hình của mình. Tại vì đội hình của Leo hiện tại đang tương đối mạnh, nhưng mà sau khi cập nhật thêm 2 tầng thì không biết là 2 tầng đó nó có mạnh, có ác mộng như thế nào hay không. Đó thì rõ ràng là chúng ta phải tiếp tục chúng ta đẩy đội hình mình lên để mà sẵn sàng cho đối diện cùng với lại những cái tầng mới, đúng không nào anh em? Bạn Don Care chia sẻ là Honkai Star Rail ra nhân vật dày đặc quá, giờ nhân vật 5 sao hơn 4 sao rồi. Liêu hoàn toàn đồng ý nha. Thông thường bên Genshin Impact á, Liêu nhớ phiên bản 1.4 thậm chí hay một phiên bản nào đó nó ra Rosaria, nó không có nhân vật mới luôn. Trong đó thì Honkai Star Rail đẻ nhân vật sành sạch à. Cứ một phiên bản sắp tới là phiên bản không rõ là phiên bản 2.0 hay phiên bản bao nhiêu. Không rõ là phiên bản bao nhiêu, mà các em thể thấy rằng là chúng ta sẽ có thêm 2 nhân vật 5 sao mới nữa và một nhân vật 4 sao. Nhân vật 4 sao tên là Misha. Tên giống như là người Nga vậy các em. Khá là dễ thương các em. Có mấy con đệ và Misha có cái tạo hình. Misha có cái tạo hình giống Furina các em. Mặc quần đùi, có 2 cái tà áo nè. Có nhầm không ta? Bạn Nhật Lê chia sẻ boy đó. Tên Misha mà là boy hả? Liêu xin phép xem xíu nha. Misha cố gắng làm việc chăm chỉ, tích lũy nhiều tiền để sau này có thể chu du khám phá. Rồi khách sạn mộng mơ rồi cái gì đó. Nói chung là không thấy là boy hay là girl. Và chúng ta có một nhân vật 5 sao. Liêu không biết đọc như thế nào, anh em ở đây có thể ai chia sẻ. Hòa hợp luôn. Hòa hợp lượng tử. Mấy chúa, Silly sẽ lên một cái tầm cao mới với hòa hợp lượng tử. Fanboy.
Sparkle. Bọn Donkey chia sẻ Sparkle. Ok, như vậy là chúng ta sẽ có Sparkle hay Sparkle gì đây? Ô, cái hòa hợp 5 sao lượng tử luôn. Anh em nào mà chúng ta đang Silly chắc là anh em phải chịu hồi cái nhân vật này thôi. Tại vì đội của Silly đang thiếu một hòa hợp 5 sao. Đội của Silly á là bây giờ anh em có thể thấy rằng chúng ta có Silly sói bạc, rồi chúng ta có một nhân vật sinh tồn đi. Ví dụ như là chúng ta sử dụng nhân vật trị liệu, hoặc là nói chung là chúng ta chỉ còn một vị trí sinh tồn thôi, thì rõ ràng là Silly hiện tại đang bị thiếu một vị trí hòa hợp. Level max của Bronze đó hả? Dữ dằn vậy sao? Lượng tử có vẻ cũng rất là ưu tiên đúng không? Mà lượng tử cũng mạnh nữa. Silly bộ thái nhân vật của lượng tử mạnh vãi. Và nhân vật này cũng tạo hình rất là xinh, các em, tạo hình rất là xinh mà. Và chúng ta có thêm một nhân vật thì anh em cũng đã biết rồi. Ở giang hồ đồn đại đây chính là nhân vật sẽ nâng tầm của sát thương duy trì lên. Thiên nga đen các anh em, Black Swan, thiên nga đen. Tạo hình thì quá là bốc lửa sexy luôn. Đối với lại cái tạo hình của thiên nga đen thì quá bốc lửa, quá sexy luôn các anh em. Hệ phong các anh em. Thiên nga đen mà sao lại hệ phong? Thiên nga đen mặc đồ màu tím nhưng mà lại là hệ phong. Khá là kỳ lạ nha. Like 1.6 rồi hả? Ok. Liêu tắt luôn cái này luôn để mà đến với buổi livestream cho nó mượt cái này. Ok, nó vô trong livestream 1.6 rồi đi. Thật sự ra giống như anh em chia sẻ là cái Thiên Nga Đen sẽ là một cái nhân vật kết hợp cực kỳ ngon cùng với lại Kafka. Siêu cấp ngon cùng với lại Kafka luôn. Hư vô phong thế chỗ Sabo. Như vậy là bây giờ Thiên Nga Đen sẽ giống như là kiểu hiện tại thông thường là chúng ta hay đi cùng Kafka, đi cùng với lại một đồng đội kiểu giống như là Sambo hoặc là Luca hoặc là cái gì đó. Thì lần này là chúng ta sẽ sử dụng Thiên Nga Đen đi cùng với lại Kafka. Đó, rồi nhân vật sau thì chúng ta nên sử dụng hòa hợp. Ví dụ như là Asta gì đó. Nói chung là chúng ta sẽ dùng một nhân vật hòa hợp và cuối cùng là một nhân vật sinh tồn. Bấm trực tiếp kìa anh. Liêu chưa hiểu lắm bấm trực tiếp là gì. Khá là gà đúng không nào? Bấm vào nút trực tiếp đây. Shin Kafka cần Mei, cần Hanabi, cần Don Swan. Khóc được. Kafka cần nhiều nhân vật như vậy à? 2 phút nữa. Đi với lại Guinaifen cũng mạnh. Đúng rồi, Kafka. Thật sự ra Kafka đi cùng với lại Guinaifen hay đi cùng với lại Sambo đã rất mạnh rồi. Không nhất thiết là anh em cần phải đầu tư vào Thiên Nga Đen đâu. Anh em nào mà đầu tư Thiên Nga Đen là chúng ta dát vàng đội hình thôi. Thiên Nga Đen chưa ra nên chúng ta chưa biết hệ số sức mạnh như thế nào. Hanabi dự kiến là meta mới à? Bạn Shia chia sẻ Sim Kafka mạnh yếu kể hết. Anh em có thể thấy, anh em nếu mà anh em nào chơi cả Honkai Star Rail với là Genshin Impact thì anh em thấy rằng trong Honkai Star Rail nó có hai vấn đề. Thứ nhất đó chính là nhân vật nó ra rất là nhanh và liên tục. Thứ hai đó chính là trấn các anh em. Trấn ở trong bên Honkai Star Rail mạnh vãi. Giữa vũ khí 5 sao với lại vũ khí 4 sao trong Honkai Star Rail nó một trời một vực luôn á. Khác với lại Genshin Impact là vũ khí 5 sao, vũ khí 4 sao nó không chênh lệch nhau nhiều. Nên là thực tế là cái game này nó
hút máu, khá là hút máu. Liêu nghĩ rằng là như vậy. Được cái là nó không có quá khó, vì vậy cho nên là kể cả là chúng ta dùng 4 sao chúng ta đánh vẫn được. Các ca mà anh em mà thiếu trấn á, rất là khó build để mà tốc độ đạt được 160. Anh em nào mà thiếu trấn của cấp ca mà anh em mà muốn build tốc độ 160 là anh em phải đi cùng với là Asta hoặc là chung nhân vật bứt tốc, chứ còn mà bình thường là rất khó để tự bản thân cấp ca đạt được cái tốc độ cỡ 160. Chúng ta cùng đến với buổi livestream công bố chính thức phiên bản 1.6 cái này. Vô ra nè. Member 76, sophisticated mechanical aristocrat and renowned leader. Not to mention the savior of inorganic life throughout the universe. He's as sharp as they come. He'll recognize my brilliance in an instant. Now, if I can just get him to recommend me. Không có phụ đề anh em, sau khi mà buổi livestream xong thì mới bắt đầu có phụ đề là hơi dở. Anh em nào ở đây giỏi tiếng Anh có thể chia sẻ xuống chia sẻ phần dịch. Liêu thì nghe được một phần thôi. Nhìn Jin Liêu với lại Argentina thấy trắng. Ồ, Ruan May. Dễ thương vãi cái này. A little distant though, but what if I ask a bad question? Since when does our bird ask bad questions? This little bird has an active imagination. Quit daydreaming! Hesa. Giữa Ruan May với lại Hesa luôn luôn có một cái sự xung đột. I thought Member 4, Pokakakamon, had gotten rid of most of the society members. I didn't have a lot of hope for this. Oh, look who's here. Buzz. Madam Herta, open zone. Buzz. Trailer chính thức của phiên bản 1.6. Permission status. Madam Ron. There's much you don't know Wow. about the space station. It's crucial. Biết đẹp rồi nhưng mà nhìn trực tiếp ngon cái đẹp. Quá đẹp luôn. If not, you'll be full of weaknesses that others can see through. Ngoài đẹp ra còn dễ thương kill nữa. A genius move. Hút hết. And how will you counter it? Như vậy là chúng ta còn có thêm. You look troubled. A portrait of internal Hơi giống Bayou nhưng mà là Bayou hệ chiến à. Do try to think for yourself. Cặp sách đập quái. Starry skies have abandoned the world. Only the wounded savior can bathe the world in the firelight of destruction. Asta. No matter the distance, annihilation will find you. Audience dice. How ostentatious. Anatham. Đúng rồi, hơi giống Anatham. Như vậy là đó là trailer đầu tiên cái này. Liêu không thấy là có bản đồ mới. Đối với là cái đoạn trailer vừa qua thì Liêu thấy rằng là có vẻ như là về lại đoạn tàu rồi có một cái trailer ngoài trừ hai nhân vật mới ra thì chúng ta thể thấy rằng là nó không có quá nhiều những cái chi tiết khác. Ok, nói chung là đại khái là nó sẽ về lại tàu và chúng ta sẽ có những cái bản đồ nhỏ ở bên, nó cập nhật thêm những cái bản đồ nhỏ ở trong đoàn tàu. Có vẻ như là chúng ta sẽ có thêm một vài những cái kẻ thù mới. Ok, như vậy là có vẻ là phiên bản này cũng là một phiên bản trầm rồi. Và chúng ta đang chờ hai điều quan trọng nhất, đó chính là banner nè. Nó sẽ nhân vật nào ra trước, nhân vật nào ra sau, và những cái nhân vật 4 sao đi cùng nè. Thứ hai đó chính là chúng ta sẽ cùng nhau chờ xem. Chúng ta có 10 vé triệu hồi giống như là mọi phiên bản thường hay không thôi.
Welcome to the version 1.6 Crown of the Mundane and Divine special program. On today's program, we're bringing together 3 intellectual heavyweights from none other than the Genius Society. Oh, why don't you introduce yourselves? Madam Herta, care to kick us off? Whatever. Herta here. Whatever. We said, Oh, Herta có vẻ enthusiasm. wow. Seriously? Fine. Hello, I'm Herta. Now we're talking. And let's not forget the new face on the block, Madam Ron May. Hello, Ran dear May. viewers. I'm Ran May. I Ran May, suppose Ran May. that makes it my turn. Greetings, viewers. I am Screwlum. It's a pleasure to meet you. Oh, the pleasure is all ours. I never thought I'd be interviewing all 3 of you at the same time. Hiện tại Liêu đang Must ghim mã quà tặng finally lên các em. recognize my potential. Don't get ahead of yourself. This is a scheduled space station visit. Lucky for you, we had time. Another way, participating in your program was a way of maximizing the utility of our itinerary. 2 birds, 1 stone. Thank you. Anyhow, we saw from the trailer that the story giọng is making a Brunei nghe nổi da return gà to thật. Herta Space Station. Anh em hiện tại đang sử dụng voi tiếng Nhật hay là voi tiếng Anh? Indicates the following. Hiện tại thì chúng ta đang Madam nghe Ron voi May tiếng has Anh nha. commandeered one of the space station zones for biological Có vẻ như science chúng ta đây là một cái experiments. khu vực mới không? I like Nhưng to mà Liêu avoid nhìn thấy quen attracting quen. too much attention with my experiments, and the station had a sealed-off area available. Herta was kind enough to lend it to me. Big enough to spread across 3 Hello, levels. Fox chia sẻ, This tôi đã area chết is a tim sau khi brand nghe new giọng của domain anh này. waiting for us in version 1.6. Welcome to Herta Space Station Seclusion Zone. Due to the secrecy surrounding the Đây là vùng đất zone, mới, gọi là cái bản đồ mới ở trong bản đồ tàu của chúng ta các em. domain. Rebuttal. Và chúng ta sẽ Your có assertion excludes the existence of inorganic sẽ bị tấn life công. Ủa, có operating in the area. đây có phải là dạng rương mới không? Naturally, as I was Trạm của saying, Hessa. the story is set to Mở rộng bên trạm unfold in Hessa. this new domain. Wait, so you still need the seclusion zone? Có vẻ như là chúng ta nuôi cấy cái I gì do. đó. My research has encountered a few anomalies. I was hoping the Trailblazer could do me a small favor. Favor? Small. Yeah, I'm not sure about the second one, but this is a Chúng ta sẽ có gold thêm, egg for biological science. No problem too big or nhiệm too vụ small, chính tuyến mới nha right? các em. And version 1.6 is brand new Nhiệm vụ Trailblazer khai phá mới, đúng rồi. Crown of the mundane and divine. Bây giờ chúng ta xem coi Kafka có chạy lại không nha, theo giang hồ đồn đại không? Mà thực sự ra Kafka Liêu đang không có trấn các em. Hơi là yếu. One such headache is the result of the little life forms that Ron May has been Bạn Nhật Lê cultivating. chia sẻ vương I'm của Ran May afraid thì that's the phải. nature of biological science. Surprises and Hello, accidents Lâm. in equal measure. Not to mention, the space station is hiding Bạn more Sia chia secrets sẻ than you vương might nghiên have cứu của thought. Ran May. Various crises bubbling to the surface, Nhìn cô Mai Herta's xinh puppet quá. falling prey to Chia an sẻ. ambush, and a new provocation Quá đã that luôn. the geniuses must face up to. Nothing a small favor can't fix, right? We got the 3 geniuses here. What could go wrong? In Mr. Albert's Hessa previous là broadcasts, mấy cái the đồ của adoption Hessa of làm a lúc nào cũng phải cần light-hearted có người tone fix usually lại hết, indicates the người sửa lại hết. presence of a formidable challenge. My beak is sealed. This is a top secret experiment. But trust me, when I say that the adventure ahead is a journey into both the power and wonder of Bạn Nguyễn viết hỏi biological rằng là science. Kafka em có rồi, bây giờ em nên lên tinh hồn hay trấn. Cá nhân Liêu nghĩ rằng ở trong game Honkai Stereo á là trấn nó khá ngon nha, trấn nó khá ngon. Chúng ta cùng xem Kafka, cùng xem Ran May nè. May có nghĩa là hoa mai phải không anh em? Liêu thấy được bộ kỹ năng của cô hoa mai hay hoa đào gì đó, nói chung là các anh em sẽ thấy là bộ kỹ năng nó toàn hoa không à. Madam Ron May is an ice type character following Nó hơi the giống hoa path đào of hơn. harmony and member 81 of Ta the mặc Genius váy nhạt Society. vậy. From the Nguyễn very Mai. beginning,
Her research has Hoa focused mận. on biological Ủa, science. tên là Nguyễn Mai That's nhưng mà right. tại sao là hoa mận các em? Biological science is a boundless field. I rarely have time for leisure. And despite being one of the founders of the simulated universe, Ngoài I đẹp ra nó seldom còn step sexy up nữa to các the em. plate. Các em sẽ thấy là Whatever on me. đùi. I was Đó, curious. coi như là mặc cái váy mà gọi là tung My name? rồi song song đó ở trên là My được kín parents hở. organized themselves into a flat hierarchical structure. My Và hợp name băng is simply the phim combination of their Gmail surnames. update rồi. Fascinating. What a Bộ sừng xám. spellbinding tradition. I believe you may be laying it on a little thick. Hiện tại thì Leo cũng chưa biết được cái bộ kỹ năng của Runway có bị thay đổi hơn so với lại đầu tiên beta hay không. Ngày xưa thì Leo nhớ là lúc mà đầu beta thì cái bộ kỹ năng của Nguyễn Mai này Trailblazers là agree with me. Then let me remind you that a genius's blessing isn't always a result of generosity or kindness. nó búp tùm lum hết cái này, nó búp rất nhiều thứ. Aren't you supposed to be intelligent? You tell me. Many individuals have a hidden side. Nhưng mà có nhiều cái liên quan tới kích phát. Không biết là bây giờ nó có thay đổi không? Nghe nào đâu là nó đã thay đổi và Nguyễn Mai bây giờ mạnh hơn nữa so với lại trước kia, I think so với lại it's trước time we took beta. a look at what this elegant scholar can do on the battlefield. Don't you? My basic Ok, chúng ta attack, cùng lên threat xem and coi fragrance, Battlefield deals ice ngoài damage chiến to trường nè. a single target. While Đã my đánh skill, thường. string sing slow swirls, can increase the weakness break efficiency of Kỹ all năng nguyên tố. allies. There's also my ultimate, petals Nổ. to stream, repose and dream, Chậm which ra creates đánh a đàn cái này. field. Only the most beautiful field I've ever seen. A work of art, madam. Within the Khi mà đồng đội đánh thì allies nó sẽ có experience thêm an cái hỗ all-type trợ. resistance penetration increase, and when breaking an enemy's weakness, they afflict Bạn them Huy không suy with a chia sẻ. mark. This mark is Long chia triggered sẻ on hôm the bữa enemy's nớp next tiếp rồi hả? action, prolonging their Đúng weakest rồi, phải break nớp state, thôi, mạnh quá delaying mà, their làm sao mạnh hơn action, and Branja được. inflicting them with additional ice damage. Như vậy là You nó have a đồng đội knack đánh for thì nó sẽ có exploiting cái an phần hỗ enemy's trợ. weakness, Ron May. I'll say, and we didn't even mention her technique, Silken Serenade, which allows the team to automatically Liêu trigger không an nghe rõ là effect búp được búp cái gì, equivalent to nhưng her mà các em skill sẽ thấy at the rằng start ở of the next battle. dưới của cái thanh In the thì simulated chúng ta universe, búp when Runway tốc độ, búp possesses tấn Silken công, Serenade, nói chung là búp rất là and nhiều. when an ally attacks a simulated universe enemy, Và the battle is entered as if the enemy's weakness was cái bộ kỹ năng attacked. cũ á, The thì attack Runway giống ignores như là weakness Kaiju 2 vậy types các em. and can deplete the Có khả năng toughness giảm of all kháng enemies. và búp Breaking a tăng sát thương, weakness nhưng can mà hiện trigger tại the bộ kỹ năng weakness mới break thì Liêu effect không rõ that ràng lắm. corresponds to the attacker's own type. Not only that, in the simulated universe, Búp tấn công và for tốc hả? every blessing Cảm ơn Ngọc possessed, Lê. the toughness reducing damage of the current attack Mà is tấn công với lại increased. tốc là những cái thứ An mà extra additional trong ice nhân vật của damage chúng ta is luôn luôn dealt. cần, đúng không em? Well, very good. Sounds to me like you have an Sát thương interest kích in phá. testing the simulated universe. After Trailblazers get to Liêu know nghĩ rằng là Ron cái May, another cái gọi là scholar cái with connections to the ứng Gene dụng cũng như là Society cái will be appearing kết hợp của in this Runway cùng với đội hình sẽ Trailblazers rất là continues. đa dạng khi mà ra mắt. I Tại vì chúng ta assume you're có rất nhiều referring những to thứ, the ví dụ như là gentleman with the alabaster chúng ta head. sẽ bắt đầu xây dựng những cái đồng đội của chúng ta theo hướng kích phát và Able to theo see rất the nhiều những cái hướng khác nhau nữa. behind the mask. Gentlemen, my foot! Herta, you're being a little harsh. Runway này Sounds nói like giọng you mũi two are nhiều well quá, acquainted. nghe giống như là thở Without vậy. further ado, allow me Nam to và phụ nữ khi mà nói introduce giọng mũi nhiều là nó sexy lắm cái này. Anh chàng thấy không? Anh chàng cơ bắp cuồn cuộn, cầm sách mà chơi cơ bắp cuồn cuộn cái này, cầm sách tập tạ, lấy sách đánh. Cái này không phải là bay dương mà chính xác là đó chính là anatom đó các em. Tính toán các góc độ. Veritas ratio, or Dr. Ném ratio phấn. as he's known. Liêu is nãy an giờ Liêu không thấy imaginary là, type nhưng mà khi character mà bạn nói following the chia sẻ là path ném of phấn the là Liêu hunt. mới thấy là đúng chính xác là ném phấn. Belongs to a different news worshipping organization, the Intelligentsia Guild. Cực mạnh Which của is tri thức. why I can't Đây mới chính là stand tri the thức sight of đích thực đúng không anh The em? Genius Society consists of vanguards Nhìn giống from như various là fields who một act cái sự in kết hợp giữa isolation. anatom cùng với lại In cover vậy. contrast, the Anh em có nghĩ là như vậy không? Intelligentsia Guild advocates for the dissemination of Trông có vẻ như là một kiến trúc sư allowing for a giống là broad cover church nhưng mà of lại cơ bắp cuồn followers of cuộn như là Nus anatom. who work towards furthering this end. Question. Does the Rachel current universe có derive tiềm năng trở greater thành benefit from the 2S cộng đấy. unparalleled talents Mạnh of dữ the vậy sao? Genius Society or the mutual learnings of the Nhưng mà- Intelligentsia Guild? You sure you want to go there? Săn bắt lượng tử các em. Let's not. Sorry các em, săn bắt số ảo. Is that why Dr. Ratio joined the Intelligentsia Guild?
a devotion to science, a desire to share scientific knowledge. Exactly. Một đồng theo sau cũng 60-100 ngàn sát thương mà nó ném phân liên tục. And yells at people until they burst into tears. Liêu cảm thấy là không phải là tiến sĩ Ratio mạnh mà có vẻ như là các nhân vật Lives phút sau này ra rất là mạnh. And an emotional Sang heo số ảo. Ignorance is an ailment. Liêu chưa xem trấn của tiến sĩ Ratio này. Nhưng mà rụng trứng là phải là tất cả nhân vật đều xài được, giống như trấn của Silly mới rụng trứng lận. His creations have helped many worlds look beyond their borders and step into the future. I feel like we might accidentally be discussing. Perhaps I should intervene. Dr. Ratio's desire to cure ignorance with truth is well known. It's time for us to assess his prowess on the battlefield. Một chiến kỹ mà cái hệ số gần bằng nổ của Silly luôn. Kinh dữ vậy sao? Chúng ta cùng xem nè, cùng xem một kỹ năng của Lê Tấn Công Thường nè các em. Cầm sách đập. Intellectuals enjoy persuading others with quotes. I think Dr. Chắc là chiến kỹ nè các em. Vẫn là Tấn Công Thường thôi. Đây chiến kỹ nè các em. Chiến kỹ nó sẽ kích hoạt nội tại. May trigger him to launch a follow-up attack after using his skill. As a rigorous academic researcher, Dr. Ratio đây chính là nội tại nè các em. Nội tại là ném phấn. Nó dạng giống như đánh theo sau vậy. The higher the chance of him launching a follow-up attack. And let's not forget his ultimate three-step paradox. The good doctor summons a leaning tower and through a series of precise calculations and measurements, plots a trajectory of maximum pain. The target enemy suffers imaginary damage and is afflicted with Wise Man's Folly. When a target with Wise Man's Folly is attacked by an ally of Dr. Ratio, he launches his talent's follow-up attack against the target. And when using his technique, molded by idolatry, Dr. Ratio creates a dimension and taunts nearby enemies. When attacking an enemy within the dimension to enter battle, there's a chance of reducing the target's speed. It would appear those 5 statues are made in his own image. Ergo, Dr. Ratio suffers from a certain degree of narcissism. To put it mildly. Có vẻ như là chúng ta hiện tại đang được nâng cấp những cái nhân vật này nâng cấp. Ví dụ như Liêu thấy là Ratio này đang nâng cấp cho cái đội của đánh theo sau cái này. Sức mạnh của đánh theo sau bây giờ có vẻ là nó sẽ ngang ngửa hoặc là nó có thể không thua gì so với lại những cái hệ khác. Đây là nhân vật mới 4 sao. Bốn sao mà cái bộ kỹ năng nhìn đã với anh em. Shuyi is a quantum type character following the path of destruction, whose original body 4 sao mà bộ kỹ năng và tạo hình nhìn thậm chí là nhìn phê hơn so với lại 5 sao đó. Tuyết Y, ok, cảm ơn người Tuy nhiên là tên cũng rất là hay các em, Tuyết Y. Nếu mà đổi ra tiếng Việt. A reasonable arrangement. Better than my one. Like her sister chị của Han gia. Shuyi is a formidable presence on the battlefield. Và đây là lượng tử nha các em. Để xem coi là gây sát thương hay thế nào nha. Her skill, iniquity obliteration, can deal quantum damage to a single target and adjacent enemies. Đánh đơn rồi xong sau đó đánh lan. Shuyi's talent is a little out of the ordinary. When Shuyi and an ally deal damage to an enemy's toughness, stacks of karma are accumulated. Thế nhưng nhân vật giữa là sẽ bị dính sát thương nhiều, còn hai nhân vật kia nó sẽ lan ra. The best! When karma stacks to the upper limit, Shuyi immediately launches a follow-up attack on the target enemy, dealing quantum damage. Her ultimate divine castigation can deal quantum damage to a single target and toughness depletion at ignores weakness types. The more toughness depleted, the greater the damage. Breaking weaknesses irrespective of type. These Xianzhou natives are cool. Hình như là đánh đơn mục tiêu. When Shuyi uses her technique, summary execution, to attack an enemy and enter battle, she deals quantum damage to all enemies.
Nó có nội tại, hình như nội tại theo sau cái này. Yes, sir. It's time. Liêu We chưa đọc talked cái bộ about kỹ năng version của 1.6's banners. Nhưng mà During the first theo phase quan of sát thì version 1.6 đây rồi, in the đây banner character rồi các event em. warps, flow Nửa đầu. triptych and a lost soul. Trailblazers can obtain the limited Seiji sẽ đi 5-star cùng với lại characters Ruan Mei, and Blade Mark 7 với lại Thiên Jun. Not to mention, Banner the khá là ngon 4-star các em. character Shuei Ô, Yi chạy lại will be play luôn joining các em. version 1.6's first phase character warp. Quá tuyệt vời, play. It's Bandage Guy. Now, during the second phase of version 1.6 in the Tiến sĩ character event Ratio. warps, Pantoray and Suzanne, Netsudora, Natasha với Trailblazers lại can obtain the limited 5-star characters Dr. banner Ratio tiến sĩ and là Kafka 4 respectively. sao không ngon rồi. Chạy I lại wondered when that Kafka lady luôn. might be making a return. I'll be glad to see the back of Chạy lại her. Kafka. And let's not forget light cones. At 1.6's first phase Vậy light là cone chúng ta có event trắng nè. warp, the drop rate of the 5-star light cone, my past self in the mirror, quá đẹp will luôn. be boosted. And in the Bicone Reminiscence light cone event warp, the drop rate of the 5-star light cone, the unreachable side, will also Play be nửa boosted. đầu cái này. Version 1.6's second phase Tin will Jun, also thì see the Kafka nửa 5-star sau. light cone, the baptism of pure thought. Liêu nhớ rằng entering Genshin the Impact của chúng light ta cone mà event để warp. trắng này Bathing 8 tiên. relaxes both the body Ồ. and the mind. It is of great Liêu benefit nhớ to Genshin our Impact hình như cũng phải consideration đến of phiên both bản the bao nhiêu á universe thì mới bắt đầu and là philosophy. nó mới bắt đầu chạy banner song song, có nghĩa là chạy And finally, in the aforementioned bygone reminiscence light cone event warp, the drop rate of the 5-star light cone. mà ở đây patience is mới all you need will phiên bản 1.6 also đã bắt đầu be chạy lại ở một phiên bản 4 banner rồi. light cones, it's been a pleasure. I think it's time for some mental recuperation. Stay tuned for more updates. Lưu chia sẻ với anh em đó là có vẻ như là anh em nên triệu hồi ở nửa banner đầu cái này. Tại vì banner sau tuy là có Kafka rất là thơm đúng không, nhưng mà anh em thấy những cái nhân vật 4 sao đi cùng với Kafka không được thơm lắm. Mà đối với lại người chơi thì anh em nào mà chúng ta khỏe thì thôi không quan tâm, chứ còn người chơi bình thường thì chúng ta vẫn rất là quan tâm tới những nhân vật 4 sao. Leo của bản thân hiện tại Leo đang vô cùng quan tâm tới những nhân vật 4 sao. Cảm ơn bạn Ngô Hoài A. Cảm ơn bạn trắng Ruan Mei với trắng Kafka nào ngon hơn? Đây là câu hỏi khó, nhưng mà cá nhân Liêu nghĩ rằng là nếu mà xếp thì có lẽ Ruan Mei vẫn hơn Kafka chứ. Hỗ trợ nhân vật Kafka được cái xinh tươi với lại này nọ thôi, chứ sao bằng Ruan Mei được. Như cô vừa chia sẻ, chúng ta còn có cả Hanabi với lại Thiên Nga Đen nữa nha. Ồ, đây boss mới của anh em chia sẻ đúng không? Đánh quá. I can see how that would make a big splash. Do I recall someone Lấy mentioning Ruan Mei sức bật cho accidents Liêu. on the space station? In the process of clone cultivation, Madame Ruan Mei did encounter a certain Có anomaly. quá nhiều lựa chọn. An anomaly in the form Nhân vật thì nhiều, of a swarm mà trong khi đó số nguyên thạch của chúng ta thì prototype and rất là fierce ít. swarm disaster entity, Star Crusher, Swarm King Bạn Dương Thôi chia Scarabas. sẻ đang Thanks to an thiếu incident sao during the Kafka chạy lại. experiment, this Lại bỏ borehole sinh sôi. planet's old crater came into being, and it looks like a lively one. There's that light-hearted tone again. Ergo, we're screwed. Fool me once, shame on you. Fool me twice, I kick your butt. Don't panic. Madame Ruan Mei Không rõ has là cái shared con with bọ us này nó sẽ là one of boss her mới research hay là papers. nó sẽ là một nội dung gì mới đây. Star Crusher Swarm King Scarabas. Analysis of asexual propagation performance induced by specific gene sequences. Let's start with the abstract and keywords, shall we? Get to the Tính point! ra các anh em thấy là cái game này tuy rằng là nó cho chúng ta cái lượng gọi là ngọn ánh sao rất là nhiều hơn hẳn so với lại Genshin Impact, nhưng mà anh em thấy là nó cũng khiến cho chúng ta muốn triệu hồi hơn, gọi là nó dụ chúng ta cái gọi là Every attack? So the tiêu swarm xài just cái em, keeps nó dụ chúng ta tiêu multiplying xài the nhiều more we hơn. fight it? Con Somebody's bọ getting fired. to đùng. However,
This multiply state is also when the Swarm King is most vulnerable. Breaking its weakness at this moment can cause it to explode. That's right. As highlighted in the paper's conclusion. Ok, con boss mới để giúp cho Nguyễn Mai với lại Ratio nâng thiên phú này. Như vậy chúng ta sẽ có một boss mới. Furthermore, after completing the 1.6 Trailblaze Continuous Mission, Echo of War, Borehole Planet's old crater will become a đây, nó đây. Complete this challenge to obtain the Nó sẽ advanced là trace boss level of material past tuần mới cái này. evils of the Borehole Planet disaster. Are all biological entities in this location characterized by aggression? Affirmation, it is reasonable to conduct such Leo thật sự rất là ngộp thở với con Castarel hiện tại. Phiên bản nào Leo cũng phải khô máu cả. Bây giờ phiên bản này Leo phải khô máu cùng với lại May rồi. Ok, đây là như là Nurture and care for the newly arrived little life forms. Anh em có thể cho Leo hỏi là cái này là cái gì vậy? Cái này phần thưởng là có thấy accidents or anomalies this time, right? Probably not. Look how adorable these little guys are. In the Critter Pick Scavenging Event, Trailblazers can choose their nurturing goals according to the nurture nó là một nội dung mới nhưng mà không rõ là cái nó là một nội dung mới anh em. Hiện tại Leo thấy là nó là nội dung mới nha, không phải sự kiện đâu. Affirmative. It results in gratifying emotional and physical responses. Conclusion. A profoundly nó chơi như thế nào vậy anh em? Có vẻ như là nó sẽ là một cái dạng nghiên cứu hay là thí nghiệm cái gì đó. And just between us, cái ghép during the event, Trailblazers have the chance to transform into and experience what it's like to be. Chúng ta có thể interesting. Maybe I should add a transformation feature to the simulated universe. Speaking of the simulated universe, this update is a real game vũ trụ mô phỏng là cập nhật hả đây? Significant new features. Version 1.6 vũ trụ mô phỏng cập nhật cái gì đây? Fresh update to the simulated universe with brand new DLC. Gold and Gears. Ron May played a major role vận in mệnh this tri thức. Indeed. In simulated universe Golden Gears, ok, như vậy là chúng ta sẽ có vũ trụ mô phỏng mới tri thức. Before the demise of member 27, Emperor Rupert. Emperor Rupert was a computer that became self-aware and subsequently drew Noose's gaze, becoming the 27th member of the Genius Society. It proclaimed itself Emperor and initiated the widely known Machine Empire crisis. Nãy giờ là gọi là những cái nội dung mới được cập nhật cái này. Wow, như vậy là rất nhiều á. Đây là những nội dung vĩnh viễn. This latest update adds the path of erudition and thêm một cái vận mệnh mới. Wow, vũ trụ mô phỏng đã thú vị rồi, bây giờ chúng ta có thêm những cái thú vị mới nữa. By collecting Trailblaze secrets, you can unlock even more dice face effects. Cái tiếp mô phỏng giống như là vụ đàn côn trùng hả? Thú vị rồi đây. Nó có mạnh giống như đàn côn trùng không? Trailblazers can swap out the faces on their dice, combining effects from multiple. Lúc mà đàn côn trùng vừa ra thì thật sự ra vô lúc đó hơi gáy gáy xíu, nhưng mà mấy con quỷ đó nó đánh đâu phải. Leo cũng phải mất mấy ngày mới vượt full được đàn côn trùng mới đánh qua được cái độ khó nhất. You could assemble a die that allows you to leap over tiles, or one that yields higher rewards in battles, or one that incorporates both effects. Clear golden gears and voila! Neural impulse is all yours. Use it to unlock different talents and increase your combat gains. Ok, và có vẻ như là chúng ta sẽ lại bắt đầu nâng cấp cái này. Nó giống y chang với lại đàn côn trùng vậy, nhưng mà có lẽ là nó sẽ có những cách chơi mới. Đó, Leo thấy đây là có các bước đi mà chúng ta nó sẽ tăng tốc chúng ta nè, và nó sẽ có thêm những cái đồ chơi mới, như vậy là sẽ có rất nhiều ngọc ánh sao để mà các em kiếm tại đây. Count your blessings! A new simulated universe to explore. Trailblazers, I'll be waiting for you at the usual spot.
Now that we've covered the major updates in the simulated universe, you haven't talked about a Tại sao anh special em invite. sự kiện mới mà anh em lại kêu bà mẹ nó Có sự kiện mới, chứ còn đối với Honkai Star Rail hiện tại đang thiếu nội dung vãi. Department of Ecology? Anh em có thể thấy là Honkai Star Rail vào chúng ta chọc có ít thời gian là chúng ta đâu có gì để làm nữa đâu. Cái này là cái gì? Trailblazers will start with the basic test and subsequently unlock despair mode. Despair mode? I hear Trailblazers are seasoned trash can explorers. I'm sure their noses can handle it. Một cái mức độ khó siêu cấp nhưng mà Liêu chưa hiểu lắm cái này. Isn't for the faint of heart. Which is why we like to remind all Trailblazers that the illusions created by these scents differ from regular enemies. Make sure you're well prepared before Nó là tiếp tục nâng độ khó của game đó anh em. Example: deploy distinct scent plugins before commencing the Chế simulated độ thống trial khổ. to attain varied bonuses in battle. That's right. Immerse yourself in your favorite scent. Say cedar. Liêu nghĩ rằng là nên như vậy tại vì hiện tại game dễ quá mà. Some familiar friends. What's this? Như vậy là A game garlic-flavored Honkai Star Rail abundant nó khác với là game Genshin Impact. Anh em game Genshin Impact của chúng ta 3 năm rồi, độ khó không nâng lên nhiều. Trong khi đó game này nó mới có được mấy phiên bản mà nó đã bắt đầu nó nâng độ khó lên rầm rồi. Version 1.6 will also see the return of the planar fissure and realm of the strange events. During these events, successfully challenging the simulated universe and cavern of corrosion will yield double rewards for a set number of times. Conclusion. Relaxation and fun await. We ain't done with you yet. Remember Mr. Cien from the Cienjo La Fu? He recently acquired a talking parrot called Yotza that can blur truth with falsehood. It's you, isn't it? What? Slander! As I was saying, Trailblazers can strike up a conversation with Mr. Cien and his talking parrot to rất experience nhiều the những cái brand new cách permanent chơi challenge mới nha các em. mode, Pure Fiction. Permanent challenge? You mean like the Forgotten Hall? Not exactly. In Pure Fiction, defeating an enemy will cause it to respawn immediately, and Trailblazers earn points every time they deal damage to or defeat an enemy. At the end of each battle, the highest score achieved in that challenge will be recorded. Tăng độ khó nó cũng có là con dao hai lưỡi. Giống như là bạn Hiền Captain chia sẻ là tăng độ khó sẽ khiến cho chúng ta cào thẻ thành công nhiều hơn. Nhưng mà cũng có những anh em free to play chúng ta sẽ đuối. Đúng không? Những anh em free to play chúng ta tăng độ khó lên em chịu không trụ không nổi. Thấy người ta đi qua rào người ta người ta ốp tiền vô, người ta đi rào mình lại không đi qua được, thế mình cay cú. Cái sát thương của tri thức. Your formation and battle strategy. Bạn Khang Hoàng chia sẻ bên này ít chơi nên trả nuôi. Hiện tại Liêu cũng chỉ nuôi được có 2 đội à. Mấy đội còn lại như đội Kapka, đội tướng quân Liêu nuôi cũng thuộc dạng nó cũng. Ủa cái này là chúng ta sẽ nhận được free hả anh em? Complete a mission gì đó và clear step 2 sẽ mở khóa. Nhận free hả anh em? Nhận free Linh. Leo đang thiếu một cung mệnh của Linh. Mở thêm 2 cấp 11, 12 kìa anh em. Anh em nào ở đây có beta cho Leo thấy là 11, 12 có khó mà anh em. Tầm 11, 12 mức độ khó nó nâng được lên bao nhiêu? Nó có khó vãi đạn không? Trailblazers who complete these 2 permanent challenge modes can also earn a new currency, which they can exchange for items like. Anh em 11, 12 sẵn đường. Anh em ở đây có ai có thể chia sẻ cho Liêu biết là cái mức độ khó nó lên bao nhiêu không để Liêu chuẩn bị sẵn sàng tinh thần. Are Trailblazers seriously expected to take on more permanent challenges each time there's a new version? That's gonna eat into our simulated universe testing time, you know. Hold your horses, Madam Herta. Đây là các sự kiện và nó chia ra làm 12 tuần. Liêu chưa hiểu lắm, tại một phiên bản thông thường là nó chỉ có một phiên bản thông thường. Cái này là nó là cái gì đó. In which case, each version contains 3 such anh em cho Liêu hỏi cái này là cái gì vậy? Nó là sơ đồ đổi giữa hai cái across the Forgotten Hall and Pure Fiction events.
In addition, the availability of Nghe each rap sao phase một. of Memory of Chaos will be extended from 2 weeks to 6 weeks. This means that when a new phase of Memory of Chaos starts, the previous phase will still Lịch be cập nhật available. bổ sung hả? Hay cái dữ liệu cũng không rõ ràng lắm. Tại vì một phiên bản thông thường chúng ta chỉ có 6 tuần thôi. Cái này 12 Trailblazers will tuần. have more time to plan their character leveling and to experience challenge gameplay. You got it. And I almost forgot about another significant new feature in version Shadow reset hả? 1.6. Get ready for the Forgotten Hall Rồi, ok đó, Shadow reset. After the 1.6 update, Trailblazers can directly challenge the highest Memory of Chaos Chế độ stage sẽ mới they đánh càng previously nhiều quái cleared trong with 3 số lượng nhất stars. định. Upon achieving a 3-star victory, they instantly receive all rewards from the preceding stages. Just heads up that stage 7 is currently the highest stage that Trailblazers Có vẻ như là chúng ta còn phải nâng cấp nhân vật thêm cũng như nâng cấp sức mạnh In của other những cái words, của as chúng long ta as hiện tại I lên các achieve em. a 3-star victory in stage 7, and I attain the same victory in any given Forgotten Hall Memory of Chaos Và update, bây giờ là I chúng can ta get my không hands cần on phải đánh rewards for the previous 6 stages. mấy cái tầng chi cho nó mệt, tại vì chúng ta khỏe mà. Chúng ta sẽ trực tiếp đánh qua cái, ví dụ như chúng ta trực tiếp chúng ta vào tầng 10 chúng ta bộp luôn. Thì hình như là phần thưởng ở những cái tầng dưới là chúng ta tự động có hết phải không? Nói chung là game nó càng ngày nó càng làm cho chúng ta càng đỡ phải tốn thời gian. Liêu thấy cả Genshin Impact và Honkai Star Rail á, nói chung là nó càng update theo cái dạng là chúng ta vào, chúng ta mạnh là chúng ta trực tiếp chúng ta đánh tầng cuối luôn. It seems that optimizing Trailblazer experience is a firm priority. 7 tầng đầu là skip được. Có nghĩa là nếu chúng ta khỏe trực tiếp chúng ta qua 7 tầng đầu luôn. Bắt đầu những cái tầng sau thì Liêu nghĩ rằng như vậy là hợp lý. Additionally, we've introduced a time-limited unlock feature for làm gì mà tầng 7 đánh không nổi anh em. This might require further explanation. Simply put, even if Trailblazers haven't explored the latest maps, they can still challenge certain material stages to gather leveling materials for their characters. Oh. And of course, chắc chắn rồi, chúng ta có 10 vé anh em. Và hình như là dựa đây là nó nằm ở ngay đầu luôn. Nó có hình của Ranmei kìa các em. Nó có hình Ranmei thì có vẻ như là tại banner của Ranmei thì sẽ có nhận được luôn. Như vậy là chúng ta sẽ có thêm 10 vé để khô máu cùng với lại nhân vật hòa hợp đầu tiên năm sau Ranmei. Alrighty, it's that time already, folks. A big shout out to all our Trailblazers for their incredible love and support. Honkai Star Rail recently garnered incredible awards and nominations. On behalf of the project team, I, Albert, would like to extend our gratitude. Pardon the interruption. You are now speaking with Veritas Genshin Impact thì nó chỉ có reset It từ has come to my attention that 9 your đến tầng broadcast today touched on certain warp arrangements 9, in 10, 11, connection with 12. myself. If Nói I chung là may be Genshin so Impact bold, the current arrangements are với lại cái thời gian đánh nữa. Anh em nào mà chúng ta khỏe cái Genshin Impact chúng ta đánh La Hoàng cỡ khoảng chừng đâu đó as well as truth is 20 đến 30 phút à. Liêu đánh cỡ khoảng 25 phút là coi như là qua. Trong khi đó thì thực ra đối với lại cái game này, nếu như mà anh em không có đi nhanh á, từ tầng 1 đến tầng 10 anh em đánh chắc cũng phải 1 tiếng á, 1 tiếng hơn cái anh em mới đánh qua được. Kể cả anh em cực khỏe cũng được, cũng phải 1 tiếng hơn. Tốn thời gian đánh lắm. 5-star character Dr. Ratio. That is to say, lười lắm anh, 30 phút giảm xuống 15 phút rồi đây. Anh em cũng bớt lười được chứ. With this, I bid you farewell. Nếu mà anh em càng ngày là Liêu thấy là giống với lại mấy cái game của Trung Quốc web game rồi đó. Web game là cái gì nhận for free, login get in limited 5 sao, good to play. What the hợi? Liêu đọc có nhầm không? Nó nói cái gì ở đây? Farm Version 1.6 nhân vật sự kiện sẽ kết thúc tại phiên bản 2.1. IPC not rest at the weekend? Right? That's 2 full days of simulated universe testing. Trailblazers, you know what to do. I'm not talking about the weekend, y'all. I'm talking about What the hợi? Liêu có đọc nhầm không anh em? Nhận free đến tận phiên bản 2. Gì ta nói chung là đăng nhập nhận hả?
Tiếng chuẩn không anh em? Tiếng Anh của Leo hình như không vẫn được đủ tốt để mà có thể hiểu được rằng là chúng ta sẽ nhận free tiến sĩ ratio nha các em, giống như là cái phần thưởng của Honkai Star Rail là game hay nhất của thế giới di động á năm nay. Quá hào phóng luôn. Mi chó ở bên Honkai Star Rail thật sự là không quen các em, quá hào phóng luôn. Mỗi phiên bản cho chúng ta 10 vé để khô máu triệu hồi còn chưa đã, thậm chí còn tặng luôn cả nhân vật 5 sao nữa. Leo nhớ rằng Genshin Impact ngày xưa từng nói là phiên bản 2.0 hay là cái phiên bản gì đó chúng ta sẽ nhận được Ayaka free miễn phí á. Chuyện đó là chuyện hoang tưởng, nhưng mà thực sự ra Honkai Star Rail nó làm luôn cả nhân vật 5 sao miễn phí nè các em. Ladies and gentlemen, good evening and welcome to the family's charming. Ủa Honkai có mà, Honkai được game mobile tốt ngon nhất năm 2023 mà. Ok, như vậy là anh em nào chúng ta cũng sẽ có tiến sĩ ratio ném phấn cả nhà các em. Tiến sĩ ratio được anh em chia sẻ giống như là một nhân vật T0 rất là khỏe, nên là siêu cấp khỏe luôn đó. Vì vậy cho nên bây giờ là anh em chuẩn bị farm một cái bộ phù hợp với là tiến sĩ đi. Sunday hả? Có phải là nhân vật chưa được không ta? You are too kind, Mr. Owlbert. If it were not for the IPM's generous invitation, I would not have had this opportunity to introduce your audience to our festival, nor its location. That is to say, Penacony. Penacony is located in the Asdana nói về phiên bản star system. 2.0 luôn các em. It is a holiday destination of universal repute. Trong buổi livestream hôm nay quá nhiều thông tin hay. Our guests will be staying in the Reverie, a luxurious hotel where one may travel freely between reality and dreamscape. Như vậy là có vẻ là 2.0 sẽ cập nhật sau 1.6 á. Không có 1.7 các em. Không có 1.7 rồi. What makes this festival different from the previous ones? Charmony Festival is a Penacony tradition with a long history, and we have built on that foundation to achieve something truly extraordinary. The family on Penacony has, for the first time, issued public invitations to various factions of the cosmos, chúng ta xem thêm những hình ảnh nào. welcoming them to partake in our magnificent ceremony. Members of the 5 great families, which together make up the family on Penacony, as well as staff members of the Reverie, are united in welcoming the universe to our home. Rumor has it that your sister, the không cho xem hình ảnh, toàn nói không à. Trong khi đó chúng ta đang cần xem hình ảnh để mà chúng ta. On behalf of the family, Robin will be singing at the opening of the festival in honor of the Eon of Harmony. My sister has already arrived in Penacony, and dress rehearsals are well underway. Our guests are in for quite the show. Miss Robin's participation will undoubtedly make the ceremony all the more dazzling. Quá nhiều nhân vật, quá nhiều thứ hay ho. Would you be able to divulge any details about the festival's preparations? Tiếp nào. Misha. Như vậy chính xác là phiên bản sau, phiên bản 1.6 rồi. Nè, Misha sẽ ra mắt ở trong phiên bản sau nè các em. Là phiên bản 2.0. Our level of service will be better than ever. Separately, we have introduced performers and service personnel from the Iris family to Penacony's principal scenic areas and leisure facilities. Cái từ này khó đọc vãi. I'm sure they will help our guests to feel right at home. Chắc là 4 sao thôi các em. Needless to say, safety is our primary concern. And so, the devoted and courageous Bloodhound family will be responsible for security at the festival. Chuẩn bị mở trong phiên bản 2.0 đó các em. Penacony's dreams. And the family promises that the safety of every guest is guaranteed. Of course, the family is also forgiving. Perhaps you are a member of the Annihilation. Liệu có nhân vật này sao? Or even the Stellaron. Có lẽ là nó Sam. Sam là giới thiệu giống như ở trong cái trailer đi cùng với lại Kafka đó các em. Sam nè. Bây giờ thì mới có thể nhìn thấy chính xác về hình ảnh. Many replies from various organizations throughout the universe. Today will be the first time we are publishing the guest list. Nhìn ngầu nhưng mà tên thì
Lord! He's an executive from the IPC Strategic Investment Department and a member of the legendary 10 Stonehearts, Mr. Adventuring. Explore, understand, establish, and connect. Together, the Nameless carry forward the trailblazing will of Akavili and build bridges between the stars. The navigator of the Astral Express, Miss Himiko, along with the entire crew, will soon be gracing Penacony with their liên quan gì tới Himiko cái đây? Trading knowledge for wisdom, calculating wealth with formulas, and transcending individual limitations through an academic network of shared resources. The renowned scholar of the Intelligentsia Guild, Dr. Veritas Ratio. We think, therefore we are, and memories are proof of existence. She's committed to safeguarding and sharing these memories and able to journey beyond the corporeal into the cosmos. Hiện tại cái Himiko là Leon chưa rõ ràng lắm. Ôi, Black Swan. Chuẩn bị. Cái tạo hình của Black Swan nhìn. In the uncaring expanse of the cosmos, khô máu. relation exists as a ball. Các nhân vật đại diện cho vận mệnh. Never disheartened, ceaselessly untearful, endlessly present, and here representing the masked fools. Chuẩn bị ra mắt ở trong phiên bản sau luôn nè các em. Following the path of the hunt. Đây là vận mệnh săn bắt nè các em. Để ai là đại diện nè. And then doing it all over again. She's been away from the spotlight for too long. Representing the Galaxy Rangers, Miss Acheron takes the stage once more. On behalf of the family, I hereby warmly welcome our guests to Leo participate đang bị in gọi this, là choáng ngợp với lượng thông tin của buổi livestream hôm nay mang lại luôn. Awaits you. Chili nha các em, vận mệnh săn bắt. Chúng ta không xem 2.0 nè. Bản đồ mới. Yeah. Wow. Chỉ rò rỉ chúng ta nhiêu đó thôi hả? Như vậy là quá ít đó. Sam với lại Firefly là hai nhân vật riêng anh ơi. Ok, như vậy là chúng ta đã kết thúc buổi livestream công bố chính thức phiên bản 1.6 có kết hợp cùng với lại phiên bản 2.0 nữa. Và bây giờ thì chúng ta cũng thể biết được là sau phiên bản 2.0 là sau phiên bản 1.6 là chúng ta sẽ phải qua 2.0 là cũng phải triệu hồi rất nhiều những nhân vật mới các em, rất nhiều những nội dung mới. Spanker. Anh em nghĩ sao? Cá nhân Liêu nghĩ rằng là game này chịu chơi vãi. Game này giai đoạn khởi đầu Liêu cảm thấy là nó chưa ổn lắm. Nhưng mà đến bây giờ thì Liêu thấy rằng là nó đang tăng tốc lên rất là nhanh các em. Liêu nhớ rằng là Genshin Impact mất 1 năm thì mới tăng tốc lên phiên bản 2.0, trong khi đó phiên bản 1 năm thì mới tăng tốc lên phiên bản 2.0, trong khi đó phiên bản 1 năm thì mới tăng tốc lên phiên bản 2.0, trong khi đó phiên bản 1 năm thì mới tăng tốc lên phiên bản. Sorry các em, nó nhảy qua là vậy là trong khi đó thì phiên bản này nó chưa đến 1 năm mà nó đã nhảy lên phiên bản 2.0 rồi, và nó nhảy ngay đúng vào trong cái dịp Tết, nơi mà lúc mà chúng ta rất là rủng rỉnh tiền. Và thì Nga đen ra ngay dịp Tết luôn các em. Có vẻ như là anh em sẽ cháy túi. Free của nhân vật 5 sao ratio nữa. Genshin Impact của chúng ta có free nhân vật 6 sao alloy, nhưng mà 6 sao alloy này không xài được. Genshin cũng là best mobile game. Đúng rồi, Liêu nhớ là lúc mà năm đầu tiên ra là Genshin cũng là best mobile game ở cái thời điểm ra mắt đầu tiên. Nhưng mà sau đó thì Genshin hình như là không được đề cử nữa, hoặc là cái gì đó thì Liêu không nhớ nữa. Nhưng mà nói chung là về sau đó thì Genshin chỉ được đề cử là cái game mà tiếp tục phát triển thôi. Lít luôn nguyên dàn tướng cực kỳ xịn của nhân vật 2.0 luôn. Và nhưng mà Liêu thấy rằng tất cả những cái dàn tướng đó Liêu vẫn cực kỳ ấn tượng đối với lại Thiên Nga Đen với lại Sparker này. Hai nhân vật này Liêu vẫn vô cùng ấn tượng. Như vậy có vẻ như là hai nhân vật 5 sao của phiên bản 2.0. Anh em cũng Liêu nghĩ rằng anh em cần phải tích vé đi. Như vậy là
Liêu nghĩ rằng là quá khó để mà chúng ta có thể tích vé ở thời điểm này. Phiên bản 1.6 chúng ta sẽ có play rất là mạnh, các em play phản đòn cực kỳ mạnh luôn, play siêu cấp mạnh luôn. Rồi chúng ta còn cấp K, chúng ta sẽ có Rowan May, nhân vật hòa hợp 5 sao rất là cần. Thật sự Rio không có một cái kế hoạch nào đối với lại cái Honkai Star Rail cả. Rio bây giờ chỉ có một cái kế hoạch duy nhất, đó chính là trúng nhân vật nào triệu hồi nhân vật đó, và chỉ mong nó sẽ không có bị lệch mà nó ra sớm thôi. Còn nếu mà nó lỡ lệch thì chúng ta sẽ chờ qua phiên bản sau, chờ qua một cái kỳ sau thì chúng ta triệu hồi nhân vật khác. Thật sự ra chứ còn mà kế hoạch là không có một cái kế hoạch nào cụ thể cả, tại vì nhân vật nào cũng ngon cả. Còn một số anh em chia sẻ về Hanabi, Liêu chưa có đọc bộ kỹ năng của Hanabi, và cũng chưa có xem tạo hình của nhân vật đó như thế nào, nhưng mà có vẻ như là anh em giới thiệu đó sẽ là một nhân vật vô cùng phá game. Chưa bao giờ Liêu thấy có một cái nhân vật nào mà anh em giới thiệu nhiều đến như vậy cả. Hanabi hòa hợp luôn hả? Ồ, như vậy là chúng ta có vẻ chúng ta có quá nhiều nhân vật hòa hợp 5 sao ốp cùng một cái khoảng thời gian không anh em? Anh em có thể thấy rằng phiên bản 1.6 chúng ta sẽ có Ruan May. Phiên bản 2.0 thì chúng ta sẽ có thêm một nhân vật hòa hợp 5 sao lượng tử nữa. Hanabi là Sparker đó. Hiểu rồi. Có nghĩa là nhân vật này đúng không anh em? Ok, nó sẽ là như vậy là hòa hợp chưa đủ mạnh các anh em. Bây giờ lâu giờ chúng ta chỉ mới có hòa hợp 4 sao mà chúng ta thấy nó mạnh vãi đạn Chinsu. Bây giờ chúng ta sẽ có hòa hợp 5 sao nè. Cùng chờ xem cái sức mạnh của hòa hợp 5 sao nó mạnh như thế nào, có mạnh vượt trội hơn so với lại hòa hợp 4 sao hay không. Và nó có những cây trấn của nó nữa. Liệu những cái cây trấn đó có phải là những cái vũ khí tốt nhất cho những nhân vật hòa hợp 4 sao hiện tại của chúng ta hay không? Đó chính là những thông tin mà chúng ta sẽ cùng nhau chờ xem. Còn bây giờ thì Liêu nghĩ rằng đã đến lúc anh em làm một bữa ăn tối ngon lành cành đào. Ủa, nãy giờ buổi livestream công bố phiên bản 1.6 không anh em nào xem, mà tại sao đến cái buổi kết thúc và chuẩn bị chào tạm biệt lại có rất nhiều anh em xem thế này? Theo leak thì giống Ronja nhưng mà có khả năng búp chiến kỹ. Giống Ronja mà có khả năng búp chiến kỹ hả? Nghe không là cảm thấy là quá khủng rồi. Nhưng mà Ronja vẫn luôn luôn nằm trong team của Leo, tại vì Ronja Leo đang hướng tới tinh hồn 6, hiện tại đang tinh hồn 5 rồi các em. Ronja của Leo đang chuẩn bị hướng tới tinh hồn 6. Liệu có nhân vật hòa hợp nào có thể ăn được Ronja tinh hồn 6 không? Chỉ cần một lần lệch Ronja nữa thì Leo sẽ có tinh hồn 6 Ronja. Mỗi team 2 hòa hợp. Tuyệt kỹ giống như là búp vận mệnh sinh sôi vậy. Hiểu rồi, Lâm. Vận mệnh sinh sôi thực sự là vừa búp chiến kỹ mà vừa búp thêm lượt, vừa búp tá lả. Vận mệnh sinh sôi thực sự siêu cấp mạnh. Liêu hiểu rồi, thảo nào nhân vật này được cho như là một nhân vật phá game siêu cấp. Hoàn toàn chính xác nha các em. Ok, cảm ơn anh em rất nhiều đã tới ủng hộ Leo. Còn bây giờ Leo xin phép là hẹn gặp lại các em vào khuya của ngày hôm nay. Còn bây giờ Leo sẽ out đây. Cảm ơn em rất nhiều. Combo Bronja. Nếu mà combo Bronja cùng với lại Hanabi rồi búp hiệp liên tục như vậy thì sợ rằng là kẻ thù chịu gì nổi. Ok, ratio sẽ free nha các em, sẽ được nhận miễn phí. Vì vậy cho nên là anh em cũng sẽ không cần phải có kế hoạch triệu hồi ratio đâu. Nếu mà có kế hoạch triệu hồi ratio thì có lẽ là chúng ta đầu tư tinh hồn hoặc đầu tư trắng thôi. Còn ratio sẽ nhận được miễn phí và Leo sẽ nhận ratio miễn phí một cách vui vẻ, không có ngại ngùng đâu. Ủa nhưng mà hình như là nhận ở phiên bản 2.1 đúng không anh em, chứ không phải là nhận ở phiên bản này đúng không? Để Leo chờ, hiện tại hình như có lẽ là nó đã có phiên bản tiếng Việt rồi đó. Sau khi mà kết thúc buổi livestream là nó sẽ cập nhật tiếng Việt á, anh em có thể quay trở lại để xem tiếng Việt để mà có thể hiểu rõ ràng hơn. Hình như là đến kết thúc đến phiên bản 2.1 hay sao đó. Liêu đọc là hình như là sẽ nhận được và từ bây giờ cho đến kết thúc phiên bản 2.1. Từ phiên bản 1.6 đến 2.1 nha anh em đừng có hù Liêu. Ok, chứ còn mà bây giờ hiện tại đang vui vẻ đối với lại cái
giải thưởng mà đến tận 2.1 mới nhận được thì nó tào lao quá. Ok, from từ 1.6 đến 2.1 anh em. Như vậy là có nghĩa là cái phần thưởng của nhân vật 5 sao này nó sẽ cho phép chúng ta gọi là những anh em chơi sau vẫn có thể nhận được. Đó, đại khái là như vậy. Tại vì dự kiến là có lẽ là qua phiên bản 2.0 là giống như là cập nhật vùng đất mới của Genshin Impact ấy, nó sẽ quảng cáo cũng như là dụ dỗ chúng ta gọi là cái gì ta? Dụ dỗ người chơi mới. Đó, vì vậy cho nên là nó sẽ có luôn cả nhân vật 5 sao để mà dụ người chơi mới. Ok, cảm ơn anh em rất nhiều. Ok, hẹn gặp anh em vào khuya hôm nay. Còn bây giờ thì Leo out đây để mà chứ không sẽ bị găng á. Bye bye.